Trong bối cảnh bệnh dịch đang hành hoành, hôm nay Helen chia sẻ với bạn 7 công thức làm các món ăn giúp tăng đề kháng và phòng ngừa virus corona nha. Đầu tiên là món sữa chua táo nhiều tầng. Trong sữa chua có nhiều lợi khuẩn, có lợi cho hệ tiêu hóa và đồng thời cũng nhiều vitamin D, giúp làm tăng khả năng phòng vệ của cơ thể trước các tác nhân gây bệnh. Bạn cho lần lượt dưa ua, táo cắt hạt lựu và ngũ cốc sấy giòn vào ly. Xếp thành nhiều tầng cho đẹp mắt. Để ăn sáng hay ăn xế đều rất tốt cho sức khỏe. Nấm được coi như một siêu thực phẩm, giúp tăng cường sản xuất và hoạt động của bạch cầu để bảo vệ cơ thể chống viêm và virus xâm nhập. Để làm món nấm xào nghệ, bạn rửa sạch 200g nấm bào ngư với chút nước muối. Sau đó xé nhỏ làm 3 hoặc làm 4 thành miếng vừa ăn. Rồi đem vắt ráo nước. 3 củ nghệ bằng lóng tay, bạn cạo rửa sạch và cắt nhỏ. Cho nghệ vào túi ni lông dày để giã, để tránh cho màu vàng của nghệ ám vào cối chày. Hàm lượng curcumin cao có trong củ nghệ giúp kháng viêm và chống cảm cúm rất hiệu quả. Đây là phiên bản chay của món lòng xào nghệ rất phổ biến của miền Trung, nên Helen sẽ cho thêm khoảng 2 đến 3 cây mì căng cắt khoanh nhỏ, trông giống như là ruột già luộc đó. Bây giờ bạn đun nóng ít dầu trong chảo rồi cho hành tỏi hoặc là baro và nghệ giã vào phi thơm. Đảo đều tay khoảng 1 phút rồi cho nấm và mì căng vào, đảo thêm 1 đến 2 phút nữa đến khi nhuốm đều màu vàng của nghệ. Bây giờ bạn hạ lửa và nêm gia vị như muối, đường, bột nêm. Trộn đều cho gia vị thấm rồi tắt lửa và rắc thêm tiêu. Xong rồi cho ra dĩa ăn kèm với rau răm. Rắc thêm hành ngò, đậu phụng và ớt nếu thích nhé. Món ăn rất đơn giản nhưng mà ngon cực kỳ và lại cực kỳ tốt cho sức khỏe nữa. Gừng cũng là một thực phẩm giúp tăng cường hệ miễn dịch và giúp điều trị các bệnh viêm nhiễm khác. Đem nấm kho với gừng, ta lại có một món ăn cực kỳ ngon và nhiều lợi ích. Nấm đùi gà bạn gọt bỏ phần rễ rồi cho vào ngâm với nước muối 15 phút. Đem ra cắt miếng vừa ăn rồi ướp với bột nêm và chút nước tương rồi trộn đều. Thêm ít hành tím băm cho thơm lừng. Sau đó đun nóng dầu trong chảo rồi cho 1 muỗng đường vào thắng cho lên màu caramel. Cho nấm đã ướp vào đảo đều. Rim liu riu ở lửa nhỏ cho đến khi sốt sệt lại. Thêm gừng cắt sợi và ít tiêu. Là món ăn đã sẵn sàng rồi. Trong ngao có chứa rất nhiều kẽm, vi chất mà cơ thể chúng ta rất cần để các tế bào miễn dịch có thể hoạt động tối ưu. Đem nấu canh chua với các loại quả giàu vitamin như là cà chua, khế và thơm. Ăn để tăng sức đề kháng cơ thể rất tốt luôn nè. Trước tiên ngâm con ngao, hay còn gọi là con nghêu, trong nước vo gạo, thả vào vài trái ớt để giúp nghêu nhả hết cát ra. Nếu không có nghêu thì bạn có thể dùng chem chép hoặc thịt bò cũng được nha. Vớt ngao cho vào nồi cùng với 2 chén nước rồi đun sôi. Khi các con ngao vừa mở miệng thì tắt lửa ngay và vớt ra. Nếu có con nào không mở miệng thì nhớ bỏ đi nha, ăn vào sẽ đau bụng đó. Phi thơm tỏi băm rồi cho tỏi phi ra chén. Món canh chua nhất định phải có tỏi phi thơm. Cho cà chua vào xào sơ rồi cho nước luộc ngao vào. Cho thêm 1 chén nước rồi đun sôi trở lại. Sau đó cho thơm, khế và đậu phụ vào. Nêm lại vừa ăn với muối, bột nêm và đường. Thêm nước mắm nữa là có ngay vị canh đậm đà cân bằng, chua mặn ngọt. Ngon quá đi. Các loại trái cây là nguồn cung cấp rất nhiều vitamin C, đặc biệt là cam, dâu, nên hãy chăm chỉ ăn món salad trái cây này nhé. Để pha nước trộn gỏi, bạn cần nước cốt của nửa trái cam và 1 trái tắc. Thêm vào ít đường để cân bằng vị chua và ít bột nêm hoặc là nước mắm. Chọn vài lá salad xoăn giòn mà bạn thích rồi cắt khúc. Rồi chọn các loại trái cây có độ giòn và mềm khác nhau để món salad của mình có kết cấu thú vị hơn. Táo, xoài, cà chua bi. Thêm vài lát dâu tây nữa cho màu sắc thêm sặc sỡ nhé. Ít dưa leo giòn giòn sẽ giúp bạn thanh lọc cơ thể. Và nhớ thêm vài cọng rau húng cho thật thơm. Rưới nước trộn gỏi vào rồi trộn đều. Chà, đủ chuẩn ngon đẹp bổ luôn. Món bí đỏ xào tỏi cũng cực kỳ tốt để phòng bệnh vì bí đỏ có chứa nhiều dưỡng chất như là vitamin, muối khoáng, sắt
Còn tỏi thì không chỉ tiêu diệt virus mà còn giúp ngăn ngừa sự xâm nhập của các vi sinh vật khác. Bạn gọt vỏ và cắt khối vuông bí đỏ, sau đó băm nhuyễn tỏi, rồi cho vào chảo phi thơm với dầu. Cho bí vào và nêm bột nêm và muối, rồi đổ thêm ít nước. Đậy nắp đun 10 phút cho đến khi bí mềm. Thì lại thêm một ít tỏi băm nữa cho dậy mùi. Chỉ đơn giản như vậy thôi nhưng ăn mãi không thấy chán. Trong thịt bò có chứa hàm lượng kẽm cao, có lợi cho việc phòng chống bệnh cúm. Khoai lang thì chứa rất nhiều vitamin, cho nên món canh khoai lang nấu thịt bò này thực sự rất là chuẩn để vừa ăn no và vừa phòng bệnh. Bạn ướp thịt bò với ít hành tím băm, tiêu và bột nêm. Thêm ít dầu ăn cho thịt bò mau mềm, rồi cho vào nồi xào chín tái. Đổ vào 1 lít nước đun sôi rồi cho khoai lang vào. Nêm lại với mắm muối cho vừa ăn và cho thêm hành ngò. Món canh này cũng giúp phục hồi thể lực và giảm cảm giác thèm ăn cho phụ nữ mang thai. Đừng quên bổ sung thật nhiều rau xanh cho chế độ ăn hàng ngày, bởi vì chúng không chỉ giúp phòng chống bệnh cúm mà còn rất tốt cho sức khỏe nữa. Mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe và đừng quên các biện pháp tự bảo vệ bản thân khi đi ra ngoài. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!